Đây nha mọi người ơi, đây mình sẽ vịn một đầu để cho nó đừng có trơn nha. Rồi mình sẽ vịn một đầu cho nó đừng có trơn nha. Đó, rất là nhanh luôn, là mình rút ra nè đó mọi người. Đó sao nó cười. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì Quỳnh có mua được một loại bánh tráng miệng, hay còn gọi ở Nhật là bánh pudding, và ở Việt Nam mình sẽ gọi nó là bánh lăng. Và cái loại hôm nay Quỳnh mua nó có gì đặc biệt thì cái cách ăn thì nó đặc biệt. Và ở đây thì cái hộp này Quỳnh mua tổng cộng là nó được 4 vị. Bây giờ thì Quỳnh sẽ không có nói nhiều nữa, Quỳnh sẽ mở ra bên trong cho mọi người xem nha. Và quên nói với mọi người, cái tên ở đây của nó tên là Bocca, và nó có cái hình là hình của cái con bò gọi là bò sữa nha. Quỳnh mua cái này thì Quỳnh mua trên web và nó xuất xứ từ Hokkaido. Đây, ở đây có chữ Hokkaido đây mọi người, nó có chữ Hokkaido. Thì khi mà Quỳnh mua về á thì mình phải để bên trong ngăn mát tủ lạnh cho nó lạnh mình mới ăn nha, nó mới ngon nha. Bởi vì nấu món tráng miệng á, Quỳnh sẽ quay phía ngoài cho mọi người xem. Thì cái này thì nó bán cũng rất là lâu rồi, nó ra đời từ năm 1990 nha. Là cái thạch nổ ở bên Nhật thì cũng ra đời rất là lâu luôn, và cái này cũng ra đời rất là lâu rồi đó. Rồi mở ra đây, ở phía bên trong này mọi người ơi, ở trong đây thì nó có một cái gọi là tờ giấy. Tờ giấy này thì là tờ giấy nó dùng để hướng dẫn cho mình cách ăn. Nó giống như là mình ăn thịt nho kiêu hô gì đó. Đầu tiên thì mình mua về mình để tủ lạnh, và mình sẽ dùng cái que nhọn ha, mình đâm vào, mình gỡ bỏ cái lớp vỏ đi, và sau đó thì mình sẽ rưới cái phần nước sốt lên. Cái nước sốt này thì nó là giống như là những cái loại topping mình ta bỏ lên cho mình ăn kèm cho nó ngon á. Đây cái thẻ đây, và ở đây đó, nhìn nó giống y như là trái banh nha mọi người. Ở đây gồm có 4 vị nè. Đây. Cái này thì thấy cái màu thì nó hơi nâu nâu. Ở đây thì nó ghi là caramel pudding hình tròn. Ở đây thì là Bocca white pudding màu trắng sữa luôn. Mỗi cái thì Quỳnh thấy nó có một cái màu nó hơi ngà ngà chút xíu nha. Ở đây là rim chi, ở đây thì là phô mai. Cái này thì nó có bán lẻ nha mọi người, nó có bán, ví dụ như mình thích ăn loại nào thì nó có bán lẻ cho mình loại đó luôn. Và ở đây thì là rim bút gì đó, tôi đọc tiếng Anh với tiếng Pháp gì giỏi quá mà. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu mình mở ra phía bên trong cho mọi người xem nha. Phía đầu này thì người ta có bỏ những cái loại nước sốt. Ở trên đây thì là nó sẽ ghi là cái ngày hết hạn sử dụng. Trên từng cái này thì người ta hướng dẫn sử dụng cách ăn, cũng như là cái lượng calorie của cái loại bánh tráng miệng này, và nhiệt độ, cách bảo quản, thành phần, đầy đủ hết luôn. Và bây giờ thì mình sẽ mở ra nha. Mình mở lại đầu tiên để cho mọi người xem phía trong. Đây, ở đây là gồm có là những cái gói nước sốt. Nó gói sẵn giống như là những cái bịch gia vị mà mình hay bỏ vô mì gói vậy mọi người, mình ăn tới đâu mình để ha. Và ở đây thì nó cũng có ghi chữ nè. Rồi lấy từng cái cho mọi người xem đây. Trời ơi, nếu mà tính ra đó thì nó sẽ bự hơn cái viên thịt nho kiêu hô nha. Và cái cách làm cũng như là cái hình thức mà nó làm thì Quỳnh nhìn thì Quỳnh thấy nó giống. Nó chỉ khác cái miếng ở đây là thịt nho kiêu hô thì nó sẽ sử dụng luôn là một cái miếng gọi là miếng cái miếng bột nhựa. Còn cái này là miếng nhựa cứng luôn mọi người, và nó cũng dẻo, và nó cũng dai giống vậy nè. Quỳnh bóp như vậy mà phía bên trong nó không bể mọi người thấy hay ghê không? Đó, đây nó cũng giống như vậy luôn, đẹp ha. Mình sẽ mở ra hết luôn nha. Ở tiếp loại thứ hai. Loại thứ hai thì ở đây nó cũng có ghi cái đường mỡ nè mọi người. Nãy Quỳnh không thấy, bây giờ mình mới thấy nè. Hôm nay Quỳnh cũng mới ăn lần đầu tiên luôn. Nó có ghi chữ open, và ở đây nó có cái miếng dán mình lột ra.
Thì mình có thể mở được như vậy nha, mở ra. Ở đây thì nó cũng có cái loại nước sốt dành cho cái phần bên đây. Và ở đây thì nó cũng có là 4 viên. Đẹp quá. Cái này thì nó trắng như trứng gà nha. Đó. Đây nhé mọi người. Trắng hơn cái loại bên đây. Tiếp đến thì mình sẽ mở tới cái loại bên đây. Cũng giống hết tất cả luôn. Nước sốt có phần loại bên đây. Cái loại này thì là rim chi hay còn gọi là phô mai ha. Thạch nho kiêu hô á, thì hiện tại bây giờ thì nó chỉ mới có một vị thôi nha mọi người. Đó, mình để bên này. Nó khác luôn cả cái phần đầu này nè, để mình dễ nhận biết nha. Ở đây nè, màu hồng, bên đây cũng màu hồng nhưng mà cái màu ở trong nó là khác hơn ha. Và cuối cùng là loại này. Đây, cái hiệu phía bên ngoài nha mọi người, cái tên. Còn nước sốt. Ố là la, ố là la. Tại sao cái phần này nó chỉ cho Quỳnh có 2 gói nước sốt nha mọi người ơi. Đó, ở Nhật thì đôi lúc thì người ta bán cho mình thì nó cũng không có phải là đợt đầy đủ mọi người. Đôi lúc mình mua thì nó cũng bị thiếu nha. Trời ơi trời, số tôi đúng là tháng này nó hủi. Nó hủi thiệt. Nghĩ sao mà 4 cái mà chỉ có 2 bịch caramel vậy mọi người. Gì kỳ với ta, chơi kỳ với ta, chơi kỳ với trời. Để mình coi coi. Thật sự là ở trong đây là mỗi cái là được 1 bịch caramel nha mọi người ơi. Trời đất ơi, đúng là cái tháng xui tháng hủi nó kỳ cục quá. Quỳnh là review thực tế nha, không có gì mà phải sợ hay cắt bỏ video nha mọi người. Đó, bên đây thì cái màu thì nó khác một chút. Và cái ở trên đây thì nó giống màu. Có 2 cái thôi đó. Đây là cái trứng gà nha mọi người. Và cái kích thước của nó thì Quỳnh thấy là tại vì trứng gà hôm nay Quỳnh mua thì nó cũng không có được lớn cho lắm á. Và cái kích thước thì Quỳnh thấy nó bự hơn cái trứng gà một chút nha. Đó, trước mình sẽ lấy cái nĩa, Quỳnh ấn xuống thì nó sẽ không có bể nha mọi người. Nó sẽ không bể. Để cho mọi người biết là nó rất là dai nha. Mình không có thể dùng nĩa để mà mình làm nha. Quỳnh sử dụng một cái que nhọn. Cái que này thì được dùng là que nướng thịt ở Nhật. Bây giờ mình sẽ bắt đầu mình đâm 1, 2, 3. Đó, Quỳnh đâm một cái là nó bể ra liền, rất là nhanh luôn. Đó, và phía bên trong đây. Đây là cái lớp vỏ ngoài của nó nè mọi người. Đã tính ra thì nó cũng rất là mềm nha. Wow, nó bể rất là nhanh luôn mọi người. Đó, cái cách ăn thì rất là thú vị. Đó, mình cũng phải đâm vài cái, chứ đâm một lần thì nhiều lúc nó cũng không có vỡ ra đó. Thì cái món ngày hôm nay hai mẹ con Quỳnh cũng đã chuẩn bị xong hết rồi mọi người. Bây giờ mời mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Hỏi sao đừng có bớt. Tôi làm thấy ngại mẹ. Bây giờ mẹ sẽ cho Sa chọt thử nha. Rồi bây giờ mẹ sẽ chọt cho Sa xem nè, nhìn nè. Bây giờ mẹ chọt cho Sa xem nha, đây. Đây nha mọi người ơi, đây. Mình sẽ dịnh một đầu để cho nó đừng có trơn nha. Rồi. Mình sẽ dịnh một đầu cho nó đừng có trơn nha. Đó. Rất là nhanh luôn, là mình rút ra nè mọi người. Đó. Sao nó cười. Rút ra. Và cái bịch này thì nó cũng giống tương tự như là cái thạch nho kiêu hô nha. Rồi bây giờ mẹ sẽ lấy cho Sa từ từ. Không. Rồi mẹ cho Sa vô đây nha. Ok. Ok, Sa giờ đi tài. Thì khi mà nó rớt ra, nó chỉ dính lại một chút xíu thôi. Mama. Rồi ok, đây.
Rồi đây mày gà rồi, thấy rồi anh ba ơi. Yêu chưa? Nó thấy ăn con nó cười, mình cười. Rồi mày sẽ bỏ cho cái nước sốt nè. Đây nước sốt. Nước sốt gì anh ơi? Nước sốt này ngọt, anh ơi. Con bò. Con bò. Cheese đây này, vậy sao múc cái đó đi. Ok, rồi. Bây giờ mời mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Hồi nãy á, khi mà Quỳnh làm á thì là Quỳnh làm 4 viên cho mọi người xem, nhưng mà khi mà Quỳnh kêu Sa xuống, điển hình là cái này khi mà Quỳnh làm xong á mọi người, Quỳnh kêu Sa xuống, Quỳnh chuẩn bị bàn để mà Quỳnh quay cái video ăn á, thì nó mềm quá và nó vỡ bể ra. Thì nó là bánh được làm từ là sữa với lại trứng á, cho nên nó rất là mềm chứ nó không có được dai như là. Hả? Mẹ cho chi dự nó ăn bây giờ nó xinh rồi, nó xinh thì nó không có được dai giống như là thạch, nhưng mà người thạch thì nó dai á, cho nên mình để á, thì nó dai nó không có bị vỡ ra. Đó, ăn thử coi ngon không, ăn thử coi. Ôi xí làm gì sao nè, mẹ ăn thử cái này của mẹ nè, cái này mỗi thương miếng nè, cái này mỗi thứ một vị nha. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái loại bên đây nha mọi người, ăn thử cái loại bên này coi nó như thế nào. Cái loại ở đây là caramel. Caramel, ôi trời. Nè mẹ cho. Trời ơi, để mẹ cho sờ thử. Mẹ cho sờ thử cái miếng bên này. Trời ơi các bạn, sao? Nó rất là béo và thêm một cái lớp đường ở ngoài, nó làm cho khi mà vô á thì nó có một cái vị giống như là hơi giòn giòn, hơi giòn giòn với lại ngọt và béo nha, ngon mà. Nói chung là ăn cũng được. Thì cái loại này á, thì ông Mập nhà Quỳnh á, thì hồi xưa ổng ăn rồi cho nên ổng chỉ cho Quỳnh, mình mới biết này mình mua. Với lại một thời gian gần đây thì thấy tivi của Nhật á, thì người ta quay á, cho mình mua ăn thử. Chứ nếu mà năm 1990 á, thì nó ra cũng đâu rồi nha mọi người. Rồi mà ăn thử bữa nay nha Than thử không? Sao mày mở sẵn cho Than ăn. Cái loại ngoài Quỳnh ăn thì nó có phô mai, nó ngon vậy mọi người. Hồi nãy Quỳnh nói giá cho mọi người kia ta. Cái giá của cái này Quỳnh mua là 1,2 triệu. Trong nguyên cái hộp một set 4 vị như thế này, liệu có đáng không mọi người? Theo mọi người thì đáng hay không, nãy giờ Quỳnh chưa ăn xong thì Quỳnh chưa có đánh giá được. Nhưng mà khi mà Quỳnh mở hộp ra thì cái phần hộp sau cùng thì nó bị thiếu hết 2 cái hộp này nha mọi người, 2 cái bịch này. Cái loại bên đây y như bánh năng bên Việt Nam mình luôn. Nó mát và nó ngọt, nó y chang cái bánh lăng bên Việt Nam mình. Còn bên đây á thì là nó có phô mai, nó khác chút xíu. Sao ăn thử này là sao giống như bánh lăng Việt Nam mình. Thử đi. Mỗi hai cái vị khác nhau, ăn thử thôi. Cái này ngon, nó thơm cái mùi caramel lắm. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái đây nha mọi người. Đây, cái ở đây thì là cái mà Quỳnh bỏ vào sau cùng á, nó có cái phần nước sốt nó hơi màu đỏ đỏ nha. Nói chung ăn mấy cái đồ ngọt này á thì nó nhanh ngán hơn là mình ăn cái loại thạch. Tại vì cái thạch nho kiêu hô thì mọi người cũng biết, hôm bữa Quỳnh có nói với mọi người cái vị á, nó chua chua ngọt ngọt cho nên ăn nó lâu ngán lắm. Cái loại này thì nó chắc hơn, và nó đậm vị hơn cái loại bên đây. Nó đậm vị sữa mà, đậm vị sữa ngon không? Nó đậm vị sữa ngon thiệt. Ăn thử đây, ăn thử coi, mình thấy ngon mà sao dít hoài vậy? Quỳnh nói thật chứ mấy cái bánh ở bên Nhật á, cái bánh loại mà pudding như thế này á, loại ngọt á. Mọi người thấy không? Quỳnh để nãy giờ Quỳnh chưa đụng tới mà vẫn tát thêm miếng. Cái loại bên đây á Quỳnh chưa ăn là Quỳnh biết nó rất là mềm. Sao? Thôi sao bị ăn thấy ghê quá. Nè, rồi mình sẽ ăn thử cái loại bên đây nha. Hôm nay vì là review á nha mọi người, cho nên mỗi lần mình ăn một ít nha. Cái vị bên đây thì nó ra đậm cái vị được gọi là mùi cà phê nha mọi người.
mùi cà phê và nó cho thêm đường á, cho nên nó ăn nó hơi là giòn giòn. Tét chàng hãng ra luôn. Trời ơi, nói chung khi mà nó bỏ cái cà phê vô á, cái này cũng hơi đắng nha, vì cà phê á thì ăn á nó giống như là bánh lăng Việt Nam, nhưng mà cái đặc biệt ở đây á là Quỳnh phải công nhận nha, nó làm như thế nào không biết. Bánh lăng bên Việt Nam mình á, khi mà mình hấp á thì mình không biết cách làm á, thì nó sẽ bị rỗ, nó sẽ bị lấm chấm á mọi người. Và khi mà mình cho vào bên trong những cái bịch như thế này mà mình làm á, thì mình không có thể kiểm soát nào là được những cái bờ khí ở bên trong cái bịch á, mà nó làm á là không thấy bọt khí nha mọi người, hay thiệt. Nói chung là ăn ngon nha mọi người. Rồi ở thằng Sa nó dòm ra ăn lên ba. Chú Sa làm cái gì á? Trời đất ơi. Nói chung là trong 4 vị ngày hôm nay thì Quỳnh á, mình thích cái loại nào nhất nha mọi người. Thì Quỳnh thấy á, là loại nào ăn cũng được, nhưng mà tùy cảm nhận của mỗi người thôi. Nhưng mà tất nhiên là cái vị mà nó có phô mai á thì ăn nó sẽ gọi là sao ta, nó sẽ kích mình hơn. Với lại cái giá thì mà mình mua, Sa im cho mày nói coi Sa, mày ổn quá. Cái giá thì mà mình mua lẻ từng phần mà một phần mà 4 viên như thế này á thì nó bán là bằng giá nha, chứ Quỳnh thấy không có chênh lệch. Mình mua một set á thì giá ship luôn là 6 cent 1,2. Sa ơi, còn mua riêng lẻ đó thì giá nó nhích hơn một chút nha mọi người, và cái phí ship thì nó cũng vậy. Đó là lý do tại sao hôm nay Quỳnh mua một lần 4 vị ăn là như vậy đó. Ngày hôm bữa khi mà Quỳnh không biết, Quỳnh mua có 1 vị ăn thôi, nhưng mà đảo một vòng thì Quỳnh mới thấy bán. Và bạn nào ở Nhật thì mua nha, Quỳnh mua trên trang web Rakuten của Nhật nha, bán rất là nhiều luôn. Nói chung các vị cà phê sữa của Việt Nam thì ăn thấy ngon, bánh lăng theo kiểu vị của Việt Nam ăn thấy ngon, đậm vị, y chấp không sai một miếng nào. Miệng các ta chạy xe đạp, cười cái miệng các ta chạy xe đạp, cười. Rồi mấy bài cô chú em. Thì cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc nha mọi người ơi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của hai mẹ con Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của hai mẹ con Quỳnh đó, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share ủng hộ kênh giúp hai mẹ con Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.